ở Thụy Điển theo luật Thụy Điển. Ừ. Đổi đi David, đổi cho em. Đức Anh đâu? Đức Anh không đá anh à? Thế nào? Bà đâu không? Bà đâu rồi? Ôi sao bà đâu? Ôi trời ơi. Pipi Long này. Bà châm 1 rồi tí nữa là cháu bà châm 2 đứng đằng sau kìa, cháu bà châm 2 kìa, đang bện ở bên kia kìa. Đấy.